Hello, xin chào tất cả các bạn đã quay trở lại với video của mình. Vẫn là Bi đây và chúng ta lại gặp nhau rồi. Và ngày hôm nay khi mà mình quay bài Dumbo này đó, hôm nay sẽ có người tới bắt hết luôn. Không biết có tới không? Hy vọng là có ha. Thì mình mới để ý là Dumbo Red Tail thì nó chia làm hai màu chủ yếu. Thứ nhất là màu xanh dương như thế này đó, mình bạc vây bơi xanh dương đó. Thứ hai là mình bạc hơi ánh xanh lá và vây bơi cũng ánh xanh lá lên luôn. Thì các bạn thích màu nào hãy comment bên dưới cho mình biết nha. Đó, về cơ bản bản thân mình á thì mình thích màu xanh lá, cho nên mình thích cái vây và ánh màu xanh lá lên. Đó, để mình quay kỹ cho mấy bạn xem. Ở đây nè, các bạn có thể thấy đây chính là xanh dương nè. Đó, vây bơi màu xanh dương. Rồi, để mình lên quay cá con của tụi nó cho các bạn xem. À không, cá con đời sau của ba mẹ tụi nó. Đó, các bạn thấy không? Đây là xanh lá nè. Chói quá ta. Đó, xanh lá. Thì mình thấy màu xanh lá này nó sáng hơn khi mà chúng ta nuôi ngoài trời đó. Chúng ta thả ngoài trời, nếu mà ánh sáng nó chiếu, nó làm cho con cá của chúng ta nó lấp lánh hơn. Đó. Màu này nó sáng hơn một chút xíu làm cho con cá nó nổi bật lên giữa cái nền mà tối tối của cái hồ cá chúng ta như thế này. Thì đương nhiên là mỗi người có mỗi sở thích khác nhau và mỗi màu có những cái điểm hay khác nhau. Có người yêu thích màu xanh dương thì họ sẽ thích con Dumbo Red Tail có màu xanh dương nhiều hơn. Còn nếu mà những người như mình yêu thích màu xanh lá thì sẽ thích con Dumbo Red Tail có màu xanh lá như này. Đó. Anh em thích Dumbo Red Tail có màu nào thì hãy comment bên dưới cho mình biết nha, bạn thuộc team nào. Và mình để ý thấy có những con Dumbo Red Tail tạp nha mấy bạn. Vây bơi nó rất là nhiều màu luôn. Thậm chí là nó giống như bảy sắc cầu vồng vậy. Cái vây bơi nó ánh lên một cái, trời ơi nó đã. Dumbo Red Tail này lúc đầu á mình tính bỏ, mình không nuôi nữa. Tại vì mình thấy nó đơn thuần quá. Mà sau khi mà mình nuôi một thời gian á thì mình thấy là khi mà ánh nắng chiếu vô thì con cá chúng ta nó lấp lánh rất là đẹp luôn. Thế tự nhiên bây giờ mình mê lại, mình bắt đầu mình nuôi tiếp. Đó, và mình sẽ quyết định là nhân giống cái bầy mà có cái màu xanh lá này nè. Đó, cái ánh kim xanh lá lên như thế này. Để nhân giống nó lên, nhân cho nó được nhiều xíu. Thì mình biết là khi mà Dumbo Red Tail này nó đẻ thì nó đẻ ngẫu nhiên ra xanh dương với xanh lá luôn. Đó, nhưng mà mình sẽ cố gắng làm sao để cho nó đẻ thuần ra xanh lá. Đó là một cái nguyện vọng của mình. Đó, cái mong muốn của mình. Cũng chưa biết là có làm được hay không, nhưng mà nói chung mình sẽ thử. Đó, mình sẽ thử trước để coi cái kết quả nó ra như thế nào. Đó, thì đây là cái bầy Dumbo Red Tail mà hơn một tháng rưỡi nè. Cá con mình nuôi ngoài trời nó lớn rất là nhanh. Con này đuôi cũng rất là tiềm năng nè. Đuôi cũng tương đối là dài bự rồi. Thì trong clip trước mình có chia sẻ với các bạn cá con nuôi ngoài trời nó sẽ lớn nhanh hơn so với cá con mà nuôi trong nhà. Đó, thì đây chính là một minh chứng rõ ràng nhất. Đó, nuôi lớn rất là nhanh. Rồi chúng ta quay trở lại bầy Dumbo dưới này nha. Cứ mỗi buổi chiều này mấy bạn, khi mà trời nắng nó chiếu vô trong cái hồ này thì con cá chúng ta nó bơi. À, ánh nắng nó chiếu sáng lên cái bộ vảy trên thân nó nè, làm ánh lên cái vảy sáng lấp lánh. Vảy này gọi là vảy bạch kim, platinum. Platinum nha mấy bạn, nâm chứ không phải platinum. Đó, platinum. Và cái vây bơi của nó cũng ánh lên. Cái vây bơi nó hoàn toàn không phải là xanh đậm hết, mà nó có những cái vệt màu xanh nhạt ánh kim lên. Bởi vậy khi mà nó bơi thì nó lấp lánh rất là đẹp. Đây là một dòng cá mà anh em nuôi rất là nhiều. Đó, hầu như ai cũng nuôi. Ai cũng đã từng nuôi. Mình nói là hầu như thôi chứ không phải là tất cả mọi người đều như vậy. Tại vì có những người chỉ có sở thích với màu xanh dương thôi. Họ chỉ nuôi tất cả những dòng có màu xanh dương. Blue Tobat, Blue Lay, Blue Grass, HB Blue hay là Blue Tanzani. Đó. Còn có những người chỉ thích màu đỏ thôi. Họ chỉ nuôi Full Red. Có người thích màu vàng, nuôi Full Gold, HB Yellow. Đó. Thì có những người chỉ thích nuôi mỗi dòng Dumbo thôi. Dumbo Red Tail, Dumbo Mosaic, rồng Dumbo. Và Dumbo nó có nghĩa là cái tay bơi, nó to như cái
tay của con voi Dumbo mà biết bay đó. Ở trong phim hoạt hình của nước nào mình cũng chẳng nhớ, hồi nhỏ có xem có con voi cái tay thật là to mà biết bay, thì người ta lấy cái từ Dumbo đó để đặt tên cho cái tay bơi của những con cá này. Những con cá mà có tay bơi to như thế này thì người ta gọi là Dumbo, tiền tố Dumbo ở đầu cái tên. Ví dụ như con này là đuôi đỏ thì gọi là Red Tail, Dumbo Red Tail. Còn con kia cái đuôi có hoa văn Moses thì gọi là Dumbo Moses. Dạo này thì có thêm cái dòng Dumbo Koi. Dumbo Koi rất là đẹp nha, nó cũng tương đối giống như thế này, nhưng mà cái đầu nó thêm cái đầu đỏ nữa. Nó là lai giữa Koi đen và Dumbo. Thì đó, bạn có thích dòng Dumbo không? Thì hãy chia sẻ bên dưới với mình nha. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video của mình. Hẹn gặp lại các bạn ở video tiếp theo nha. Hãy like và share để làm động lực cho mình làm những video tiếp theo nha. Cảm ơn các bạn.